Thân mến, chào mừng các bạn và các anh chị đã quay trở lại với kênh YouTube Học đầu tư Forex cùng Tiên Xanh. Hôm nay Xanh sửa lỗi sai cho các bạn trên thị trường vàng với phương pháp giao găm. Các bạn thường gặp nhiều lỗi sai linh tinh và Xanh đã làm khoảng 20 video về những lỗi sai này. Trong đó có những cái mô hình được cập nhật mới và video ngày hôm nay là một trong những mô hình được cập nhật mới, bởi vì những cái lỗi sai thì chúng ta hôm nay gặp cái lỗi này, ngày mai gặp lỗi kia, và thị trường thì thường xuyên thay đổi, nên Xanh cũng thường xuyên cập nhật cho bạn những kiến thức mới, tinh chỉnh và tốt hơn nữa. Trường hợp lỗ sai ngày hôm nay chúng ta sẽ nói thị trường vàng và trong giới hạn thời gian khoảng 15 phút các bạn nha. Nguyên nhân Xanh làm video này là bởi vì trong một video gần đây nhất của Xanh cách đây khoảng 2 ngày thì Xanh chia sẻ về một cái kinh nghiệm mà bản thân Xanh vào thị trường thực tế thì sẽ dự đoán hướng đi của giá như thế nào, và ở đây là thị trường vàng thì Xanh có đưa ra cái nhận định là trong video phần thứ 47 này thì Sơn nói rằng là thị trường sẽ giảm điều chỉnh, sau đó tăng lên nhưng mà cao hơn, và sau đó sẽ giảm xuống. Có thể chúng ta sẽ sử dụng những cái phương pháp săn cùng cá mập để kiếm tiền, thì một trong những phương pháp có thể sử dụng trong trường hợp này có thể là giao găm hoặc là các phương pháp tương tự như giao găm. Và một bạn tên là Thành Đạt thì có hỏi rằng á, là mẫu hình vàng trên khung thời gian M30 á, nếu mà bán theo mô hình giao găm và kỳ vọng giá lên tới đâu thì về tới đó, thì trong trường hợp này giá chưa chạm TB đã quay đầu, và nguyên nhân mà mô hình này nó chưa đúng như những gì chúng ta vẽ là tại vì sao, thì ngày hôm nay Sang sẽ hướng dẫn chia sẻ chi tiết các bạn ha. Đầu tiên là Sang sẽ nói đến khung thời gian M30, bởi vì cái video mà Tiên Sang chia sẻ cho bạn ở phần 47 này là Sang sử dụng khung thời gian M30. Nguyên nhân sử dụng khung thời gian M30 là khoảng thời gian giá tạo ra mô hình, cụ thể là cái vị trí mà giá nó phá xuống bắt đầu đi vào mô hình giao găm, rơi vào khoảng thời gian là 9 đến 10 giờ tối. Đây là khoảng thời gian thị trường vàng chạy rất mạnh vào phiên Mỹ, nên Sang sẽ sử dụng những khung thời gian nhỏ hơn để tận dụng các cơ hội giá di chuyển tham gia vào thị trường. Nếu anh chị nào mà sử dụng khung thời gian H1 và chúng ta đợi đóng nấy thì lúc đó thị trường có thể di chuyển quá nhanh và chúng ta bị mất cái điểm vào đẹp, thậm chí là khi chúng ta đã vào rồi thì thị trường nó đã đi một đoạn rất là xa và hầu như cái lợi nhuận thì ít, mà cái khoảng cách tính từ điểm vào lại điểm S là nó lại cao, nên sao phải vào những khung thời gian nhỏ hơn. Thì chỉ vào khung thời gian nhỏ trong hai trường hợp, một là anh chị giao dịch ở khoảng thời gian thị trường sôi động, có thể là ra vào phiên Mỹ hoặc là có thể là lúc thị trường vừa mở cửa. Trường hợp thứ hai là khi anh chị giao dịch ở trên các khung thời gian mà rất lớn hoặc là các thị trường nó di chuyển rất chậm, thì chúng ta mới cần vào một khung thời gian nhỏ hơn. Ví dụ như anh chị thấy cái mô hình này xảy ra ở khung thời gian H4 thì chúng ta có thể là vào một khung thời gian nhỏ hơn một xíu để có thể giao dịch và tìm cái điểm vào lệnh hợp lý là trên khung thời gian H1. Trường hợp ở đây thì Xanh hay giao dịch trên các cặp tiền chéo, thì Xanh lấy khung thời gian chính là H4, nhưng có những thời điểm thị trường nó di chuyển chậm quá và Xanh cần một cái điểm vào lại sớm và một cái vị trí để chờ đợi sớm trên thị trường, Xanh sẽ mở khung thời gian nhỏ hơn. Đấy, còn với thị trường chính như vàng thì Xanh sẽ lấy H1 các bạn ha. Thì Xanh nói ngoài lề một xíu là để dẫn các bạn đi vào đúng cái hướng mà Xanh muốn các bạn đi. Khi các bạn học một cái kiến thức gì đó, chúng ta phải hiểu được là tại sao cái người chia sẻ, cái người sáng tạo ra phương pháp đó họ lại làm như vậy. Rồi giờ Sinh sẽ nói về cái ý chính của câu hỏi của các bạn vào trong video ngày hôm nay, đó là nếu ta sử dụng mô hình giao găm thì trong trường hợp này tại sao kết quả của chúng ta không được mong đợi. Thì không được như mong đợi, các bạn có thể thấy đây, ta vẽ phù hợp như này. Thế nào, từ vị trí cây nến xanh phá vỡ hai hai vùng đỉnh, Xanh xin phép khoanh tròn hai vùng đỉnh ha, hai vùng đỉnh, thì giá đi lên một đoạn và sau đó tạo đỉnh cao nhất ở vị trí này, giảm xuống, thì theo công thức chúng ta sẽ copy như sau: copy ở đây và đặt xuống ở đây, thì chúng ta phải chốt lời ở ngưỡng giá là 4.671. Câu hỏi là tại sao giá chưa chạm được, chỉ chạm ở 4.681 rồi quay đầu, về cái lỗi sai trong trường hợp này. Thứ nhất là nếu các bạn sử dụng mô hình trên khung thời gian M30 thì các bạn sẽ thấy rằng chúng ta có một cái vị trí cần chú ý là vị trí giá retest lại. Và đây có phải là vị trí ngẫu nhiên hay không? Thì câu trả lời là không. Nó retest khi chạm những vùng rau nấy. Các bạn có thể thấy đây là vùng rau nấy. Vậy tại vùng rau nấy này, đây là một cái rau nấy, đây là cái rau nấy và đây là rau nấy. Chúng ta cùng nhau thẩm định là vùng rau nấy này là của loại nấy nào, nó là hình thành của cây nấy nào. Thì đặc điểm chung là có hai vị trí này đều là của các cây nấy thân dài. Vậy chúng ta hoàn toàn có thể lấy ở mức giá là 4.721, hoàn toàn được.
và chính xác các bạn nha. Vậy thì khi nào không lấy được, khi nào không chính xác, đó là trong trường hợp vị trí đỉnh số 1 hoặc đỉnh số 2 này là loại nến doji, tức là phần thân nó ngắn mà phần rau nó rất dài, thì chúng ta không nên chọn ở vị trí giá cao nhất. Nhưng ngược lại, nếu đây là các loại nến có phần thân dài và rau rất ngắn, rau rất là ngắn, thì chúng ta hoàn toàn có thể lái ở phần rau, bởi vì chúng ta cần tối đa hóa được cái điểm vào lệnh cho nó sớm. Ngược lại, nếu các bạn lái ở dưới này, Xanh xin phép sẽ vẽ hai đường thẳng, một đường thẳng màu đỏ và một đường thẳng màu đen để anh chị có thể so sánh. Nếu ta lấy cái đường thẳng màu đen này thì ta khác là cái điểm vào lệnh chúng ta sẽ trễ hơn. Thay vì chúng ta vào lệnh ở mức giá từ 4.721 thì chúng ta phải vào lệnh ở mức giá là 4.717, độ lệch giá là khoảng 4 giá. Cái thứ hai á, là chúng ta sẽ không có tính được cái vị trí là giá retest ở đây, chúng ta sẽ không tính nó vào được trong mẫu hình. Vậy công thức đúng là chúng ta có thể lái đường line màu đỏ làm đường line chính, với điều kiện là hai đỉnh của chúng ta trước đó, hoặc có thể là có những mô hình 3 đỉnh 4 đỉnh thì đều được, nhưng anh chị phải xét là các vị trí đỉnh này phải chọn được hai vị trí đỉnh mà ở đó toàn là các nến thân dài. Ta thấy là cây nến màu xanh là cây nến màu đỏ ở vị trí đỉnh số 1 là nến thân dài, tương tự như vậy ở đỉnh số 2 thì nến xanh và cả nến đỏ đảo chiều này cũng đều là nến thân dài. Vì vậy hoàn toàn có thể chọn ở mức giá cao nhất để tối ưu hóa. Và ngoài ra là ta thấy là cái vị trí này là có điểm retest. Vậy đây là điểm retest rất quan trọng, một cái mô hình mà đám đông sẽ bắt đầu vào lệnh ở điểm retest này. Thì Sang xin phép sẽ mô tả cho anh chị về các vị trí của người mua và người bán trong mô hình này anh chị ha. Đầu tiên là vị trí của người bán thì ta thấy họ sẽ vào ở điểm số 2, và vị trí của người mua họ sẽ vào ở điểm A ở đây, và chúng ta có thêm điểm B. Điểm B. Rồi anh chị để ý chỗ này nha, xin chia sẻ đâu là kỹ tới đó và học tới đâu đảm bảo áp dụng được tới đó, sẽ không còn sai nữa nếu chị học kỹ. Vậy chúng ta xem, nếu xin điều chỉnh cái đường thẳng này, xin điều chỉnh cái đường thẳng đường line màu đỏ này, thì ngay lập tức cái người B này sẽ không xuất hiện trong mẫu hình, bởi vì họ không có thể vào mua khi thị trường retest được, đúng không? Khi thị trường retest chạm lại vùng hỗ trợ này thì giá bật lên và người B đâu tham gia được. Nếu chúng ta vẽ đường cản này thì người B không tham gia được. Rõ ràng là chúng ta đã sai, và Xanh đã chứng minh là tại sao các bạn sai nếu các bạn vẽ như này, bởi vì các bạn sẽ loại bỏ đi một người tham gia vào trong thị trường để mua, đó là người B. Người B mua theo lý do gì? Một là giá retest, hai là xu hướng đang tăng, và ba là mô hình đỉnh đảo chiều. Thế thì trong trường hợp này người B không tham gia được bởi vì nó đã retest đâu, đúng không nào? Nếu chúng ta kéo này thì nó mới chạm cái điểm retest, và rõ ràng là chúng ta vẽ trong công thức này thì A và B mới là chính xác. Nếu ta kéo xuống thì ngay lập tức vị trí B này sẽ không xảy ra, người B sẽ không có tham gia vào. Chúng ta hiểu rằng là cấu trúc thị trường này người B hoàn toàn có thể là vào lệnh được trong chiều hướng này, và rất là hợp lý thôi. Rồi sau khi chúng ta đã vẽ được một cái vùng cản đúng theo sự hiểu biết và logic của chúng ta, thì khi này ta nói rằng thị trường có những người chơi mua trong mô hình này lần lượt là người A và người B, và có cả người C là mua khi giá phá vị trí đỉnh này. Đây là vị trí của người C. A, B, C đại diện cho những người mua, và vị trí số 1, vị trí số 2 đại diện người bán. Và những người bán này đã mất tiền, Xanh đã phân tích trong cái phần video ở số 47, các bạn có thể xem lại trong video này. Chúng ta đã hiểu được là người bán đã mất tiền, họ đặt cược bao nhiêu thì giá đi lên bấy nhiêu, họ mất hết toàn bộ số tiền cược. Và câu chuyện ở đây là Xanh không nói về người bán nữa mà Xanh chỉ nói về người mua. Vậy nếu những người mua tham gia vào thị trường có lần lượt là A, B, C, vậy tổng số tiền cược và tổng những người đặt cược trong chiều hướng mua ở đâu? Người A họ có thể là rải rác, có người mua sớm ở đây, có người mua trễ ở đây, có người mua rất trễ ở đây chẳng hạn. Người B cũng vậy, có người mua là đặt lại dính ngay ở đây, có người thì đặt lại thì dính chỗ này, có người thì vào chỗ này. Thì người C cũng tương tự thế, nhưng mà ta tổng lại, vậy thì tổng tất cả những người chơi này họ đã vào mua, thì chúng ta có thể tính ở đây là tính tới cây nến xanh này các bạn ha. Đó, người C tính ở đây, ta tính là A, B, C, thì tổng của A, B, C sẽ là nằm ở trong vùng này. Vậy đây là tổng số tiền đặt cược của những người mua. Thì chúng ta có thể là làm một công thức đơn giản, chúng ta gom lại, chúng ta vẽ này. Đó, vẽ này anh chị ha. Rồi chúng ta kéo tới cái vị trí đỉnh cao nhất của cây nến màu xanh cuối cùng. Chúng ta không lấy nến đỏ, chị lưu ý là mình không lấy nến đỏ, bởi vì cái hộp này là mình hộp kéo
mình kéo từ dưới kéo lên, nghĩa là mình kéo trong cái đợt tăng giá, thì chúng ta chỉ tính đến những cây nến màu xanh mà thôi. Người ta vào mua là theo nến tăng chứ không ai mua theo nến giảm. Giống như các bạn đi ngoài đường á, các bạn sẽ di chuyển khi đèn chuyển sang màu xanh chứ không ai di chuyển khi đèn chuyển sang màu đỏ, thì đó là có logic bình thường. Và trong cái mô hình này thì chúng ta sẽ có thể là nhìn thấy rõ như sau. Xin bắt đầu thu nhỏ lại anh chị xem cho kỹ nè. Mình xem cho nó rõ ràng ha. Mình kéo ra giữa trung tâm, mình copy và mình đặt xuống bên dưới giúp xanh nha. Đây mình vẽ cái hộp, anh chị có thể quan sát đó là cái vị trí xanh vẽ mà đó. Đây nha, từ vị trí mà giá nó phá lên trên và cái rau nấy này và cái điểm chạm của vùng hỗ trợ này, thì chúng ta có thể là copy cái hộp này ha, copy, hoặc là lái chính nó đặt xuống bên dưới. Trong trường hợp này giờ sẽ lái chính bản thân nó ha, để cái này cho các bạn minh bạch nè. Mình lái chính bản thân nó này, mình đặt xuống bên dưới ha, đặt xuống bên dưới này, thì các bạn có thể nhìn thấy là giá đã chạm rồi. Mình xin phép kéo này ra một xíu, kéo này ra một xíu, thì các bạn có thể thấy là nó đã chạm rồi các bạn nha. Chạm rồi này, chạm nó xí xí này xíu rồi, lại nó đã về cái mức giá là 4.681, thì giá đã chạm vùng này rồi. Tại mình chỉ nhiều anh chị nào một kỹ tính quá, anh chị vẽ này, anh chị kéo này đó, chị thấy nó đã chạm rồi nha. Mình copy này đặt xuống dưới. Đấy. Đấy, nó đã chạm lên chị ha, nó không có sai lại gì cả, nó đã chạm lên đây. Thì trong mô hình này chúng ta đặt câu hỏi là vậy thì chúng ta sai ở điểm nào? Sai ở đây là theo cái công thức trong các tài liệu của Tiên Xanh á, là sẽ chỉ vẽ một cái mô hình nó đơn giản với hai vị trí đỉnh ha. Đây là cái đỉnh đầu tiên, đỉnh thứ hai, và có thể là có những cái đỉnh khác, nhưng mà tạm thời chúng ta sẽ không xét đấy, chỉ xét hai vị trí đỉnh thôi. Thì nó phải nằm trên một đường thẳng và chúng ta sẽ ưu tiên nối cái vị trí này đi qua các vị trí giá cao nhất và giá đóng cửa. Nhưng đôi lúc vì chúng ta nối ở các vị trí giá cao nhất và giá đóng cửa thì chúng ta lại bỏ quay mất cái vị trí retest. Trong khi này thì cái vị trí retest nó lại rất quan trọng, bởi vì nó thể hiện được một điều, đó là nơi có người tham gia vào mua. Trong trường hợp này là người tham gia vào mua đấy, vào mua thì ở đây có người mua, thì mình phải đo ở cái điểm chạm giao nhau nhiều nhất, nghĩa là ta phải tìm được cái điểm chung lớn nhất của những người chơi. Có thể rằng anh chị vẽ cái mô hình này thì điểm này và điểm này nó đúng, nhưng chúng ta phải tìm được cái điểm nó đúng hơn nữa. Cái đúng hơn tức là có một cái đám đông nó lớn hơn. Vậy thì công thức ở đây là nếu thị trường nó giảm xuống liền thì mình sẽ áp dụng cái mô hình giao găm là đúng. Nhưng trường hợp là thị trường nó quay lên, vậy cái công thức ở đây là chúng ta có một cái cấu trúc như sau: hai đỉnh này, giá đi lên hai đỉnh đúng không, rồi nó đi lên đi xuống retest, rồi nó quanh đầu lên cao hơn. Thì kèo này anh chị sẽ vẽ cái mô hình nó khác đi rồi đúng không ạ? Mà cái kèo này mô hình cấu trúc mình nó khác. Cấu trúc của Tiên Xanh nó chỉ đơn giản là nó đi lên rồi đi xuống, còn cái này là đi lên về retest rồi đi lên nữa. Thì cái mô hình này anh chị cần phải vẽ cho nó hợp lý và chính xác. Với cách vẽ lần lượt như sau: bước thứ nhất, anh chị hãy đo người A. Chúng ta đo lần lượt từng người chơi á. Người A này sẽ mất tiền ở đâu? Người A sẽ mất tiền ở vị trí này. Điều này cho chúng ta thông tin là giá sẽ di chuyển về mức là 4.693, thì nó sẽ hầu lên. Thì đúng y chang là người A sẽ mất tiền như sau. Đây xin phân tích lại cho anh chị xem ha. Lần lượt từng người chơi sẽ mất tiền ở đâu. Xin xin phép vẽ cái này ra. Mình vẽ mình điều chỉnh cho đúng ha. Bởi vì cái điểm này là các cái rau nấy, và sợ rằng anh chị quan sát ở trên cái màn hình điện thoại anh chị nhìn không rõ, nên xin phải ráng là xin vẽ đi vẽ lại một xíu, cà đi cà lại cho nó đụng cho anh chị nhìn cho rõ ha. Cho anh chị nào mà xem cái điện thoại thì nhìn nó hơi, nó nhỏ quá anh chị không thấy. Rồi bây giờ mình vẽ nha. Lần lượt người chơi đầu tiên là người A này, mua ở đây này đúng không, người chơi A là mua ở vùng này. Vậy có hộp này xanh vẽ có thể là chúng ta sẽ điều chỉnh ở về cây nến màu xanh, và nó là nến thân dài, chúng ta chọn phần rau cao nhất. Còn ngược lại anh chị nào muốn ăn đủ có thể lái ở đây, thì xanh sẽ chọn cái mức giá chính xác trước nè, vẽ người A này. Sau đó xanh vẽ đến người B này, người B ở đây anh chị ha, người B này đó, người B ha. Rồi chúng ta sẽ vẽ đến người C. Người C là người mua khi mà thị trường nó vượt mấy cái rau nấy và vượt khỏi cái vùng này. Anh chị thấy cái người C không? Đấy, người C này. Rồi cái mô hình này Sơn sẽ đổi sang ba màu khác nhau để anh chị dễ nhìn ha. Màu đen ha. Rồi đầu tiên là anh màu đen này thì anh chị có thể vẽ như này hoặc là như này đều được ha. Anh chị điều chỉnh là tùy ý, nhưng mà Sơn thì hay chọn cách là ăn chắc mặt bầy. Thì chúng ta copy xuống như thế này thì chúng ta sẽ ra kết quả.
Nếu chúng ta lái một vùng giá đóng cửa thì chúng ta cũng có kết quả ở một vùng giá đóng cửa. Anh chị thấy cái vị trí nào ạ? Cái vùng giá đóng cửa này, đây là cái vùng giá đóng cửa anh chị đã chọn ha, những cái vùng giá mà ít rau ria. Còn ngược lại nếu anh chị lấy nấu cái rau của cây nến xanh này, cái rau của cây nến xanh thì nhớ chúng ta nó là rau của nến xanh chứ không phải nến đỏ ha. Mình copy mình đặt xuống bên dưới thì mình cũng có kết quả là những cái rau đấy, được thế nào, những cái rau đấy. Rồi đây là ta xét người A này. Rồi còn người B á, thì chúng ta đã vẽ lúc nãy rồi, còn người C ta chỉ copy như này đặt xuống là chúng ta tính được ngay. Vậy trong công thức này thì nó chứng minh rõ là tại sao giá di chuyển và giảm xuống từng đợt rồi ngưng. Ví dụ như tại sao nó giảm xuống đây rồi nó hầu lên lại chỗ này, anh chị thấy đúng không ạ? Rồi tại sao nó giảm xuống tới chỗ này rồi nó hầu lên lại tới đây, rồi tại sao nó giảm tới chỗ này rồi nó quanh đầu lên. Thì nó có sự rõ ràng trong logic và sự tính toán của các mặt. Chỉ là chúng ta đôi lúc chúng ta vẽ, chúng ta đi theo công thức quá thì có những dữ liệu rất quan trọng nhưng chúng ta lại bỏ sót, thì thành ra là chúng ta bị thiếu thiếu dữ liệu. Ở đây công thức không phải là anh chị dùng sai, mà chỉ đơn giản là anh chị bỏ sót một cái dữ liệu quan trọng và chúng ta cần phải tìm được cái điểm nối của những dữ liệu này. Và nhớ dùm xanh á, là trong mô hình này, cái mô hình này nó không phải là mô hình truyền thống. Mô hình truyền thống chúng ta chỉ cần cái này thôi. Xanh xin chỉ mọi người á, mô hình truyền thống của xanh có phải là chúng ta chỉ học như thế này không? Đây là mô hình truyền thống, chỉ cần đi xuống này là đúng, đi lên bao nhiêu là xuống bấy nhiêu là sẽ chính xác 100%. Nhưng câu chuyện ở đây nó không có đi xuống ngay đi lên lại, thì chúng ta phải tìm được cái điểm điểm nối của vị trí giá hầu này. Và nếu nó hầu thì chúng ta phải nối cho nó đụng ha. Trong trường hợp này là nó có đụng có chạm đấy, chỉ là chúng ta vẽ thì chúng ta chọn cái giá đóng cửa dưới này, thành ra nó bị hụt. Còn nếu mà mình muốn kỹ nữa thì anh chị có thể vẽ như này đó, anh chị vẽ kỹ kỹ, anh chị vẽ anh chị nấu nó vô thì đặc điểm mà nếu chị nấu này thì anh chị phải trừ hao. Đây giả sử xanh chọn là giá đóng cửa và đóng cửa nha. Đây đóng cửa này, đây đóng cửa đúng không, chị trừ hao hết mấy cái rau nấy luôn, thì coi như cái vùng này chúng ta bỏ, thì chúng ta chỉ lái tới đây thôi, từ trên này chúng ta đo xuống dưới này thì được. Đó anh chị có thể là làm cách này ha. Đó anh chị trừ hao luôn, mình sợ mình đo lạc thì mình trừ hao ra, thì đây mình đo thế này ha, copy này đặt xuống bên dưới là coi như xong. Đấy kết quả của anh chị là như thế này ha. Đây giả sử cái vùng vùng xanh bao này là vùng trừ hao, chúng ta gọi là vùng trừ hao vì nó là cái vùng rau nấy này và chạm ở chỗ này, mà sợ nó sai thì mình trừ hao ra thì nó lay ra đây một khoảng là x, thì nó xuống đây một khoảng là x. Như vậy là công thức của mình nó đúng. Đấy, đây là cách mà Xanh hướng dẫn cho mọi người sửa những lỗi sai trong quá trình sử dụng phương pháp giao găm. Thì Xanh xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Nếu các bạn giao dịch mà gặp những cái mô hình nó bị lỗi, bị sai lệch như thế này thì hãy comment ở bên dưới thì Xuân sẽ hỗ trợ trả lời các bạn. Hoặc các bạn có thể gửi những cái hình ảnh, cái tư liệu mà các bạn cảm thấy nó chưa đúng về hòm thư tienxanh.com a.gmail.com. Tiên Xanh xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn các chị trong những phần video tiếp theo ạ. Bạn thân mến, chúng ta đều muốn kiếm tiền từ thị trường. Người ta nói muốn đi nhanh hãy đi một mình, muốn đi xa hãy đi cùng nhau. Nếu bạn cần một người đồng hành trên hành trình chinh phục thị trường tài chính đài chông gai phía trước, hãy nhấn vào phần link mô tả để tham gia vào nhóm tín hiệu giao dịch hàng ngày. Nó hoàn toàn miễn phí và không có bất kỳ khoản phí phát sinh nào. Bạn sẽ được tham gia vào cộng đồng các nhà giao dịch sôi động, mạnh mẽ và hiệu quả nhất cùng Tiên Xanh. Ngoài ra, Tiên Xanh cũng có rất nhiều phần quà bằng tiền mặt được gửi tặng đến bạn. Hãy nhấn vào phần link bên dưới để tham gia vào cộng đồng giao dịch và nhận được nhiều phần quà hấp dẫn ngay bây giờ.